Bạn có bao giờ nghĩ những lời nói của mình sẽ đi đâu sau khi thốt ra không? Khi bạn cười, hét hay nói chuyện, giọng nói ấy không biến mất. Nó chỉ lan ra, yếu dần rồi tan vào không khí. Trên thực tế, mỗi âm thanh từng tồn tại vẫn còn đó, chỉ là năng lượng của nó đã nhớ đến mức tại người không thể nghe thấy nữa. Âm thanh là dao động trong không khí, lan truyền bằng cách nén và giãn các phân tử. Khi bạn nói, hàng tỷ phân tử không khí chuyển động, đẩy nhau đi xa, giống như sóng lạn trên mặt nước. Ở lý thuyết, nếu ta có một thiết bị nhảy đến mức tuyệt đối, ta có thể nghe lại những âm thanh từ quá khứ, kể cả tiếng nói của người đã khuất. Dĩ nhiên, trong thực tế, ma sát không khí, nhiệt độ, gió khiến các dao động ấy bị tán loạn, năng lượng mất đi dần. Nhưng vật lý không nói rằng chúng biến mất, chỉ là chúng phân tán đến mức không thể phân biệt được nữa. Cũng vì thế, một số nhà vật lý từng ví âm thanh không bao giờ chết đi, nó chỉ chìm vào sự im lặng. Hãy tưởng tượng, mỗi lời nói, tiếng cười, tiếng khóc từ hàng trăm năm trước vẫn đang trôi đâu đó quanh ta, yếu ớt đến mức chẳng ai còn cảm nhận được. Có lẽ điều đó khiến ta nên nói năng nhẹ nhàng hơn. Vì biết đâu, mọi âm thanh ta từng tạo ra vẫn chưa hoàn toàn biến mất,